quay trở lại với Lisa Channel và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tham quan ngôi nhà mới nha. Đây là nhà của chú gà nè, có rất là nhiều căn phòng đây với đầy đủ đồ ăn nè, đồ dùng nè. Và có phòng tắm với những bọt xà bông tắm luôn nè, có cả một chiếc phao bơi nữa và những đồ dùng của phòng tắm nè. Và có một căn phòng chơi nữa nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chơi thử nha. Chị sẽ gõ cửa vào nhà của gà nè. Và sau đó chị sẽ dùng báo thức để đánh thức chú gà này dậy nha. Và chú gà này thì trông rất là mập nè, mập tròn tròn rất là dễ thương đúng không nè. Bây giờ chị sẽ mở tivi cho gà coi một chút xíu nha. Và rồi chị sẽ tắt tivi và mở một khúc nhạc cho gà nghe nha. Bây giờ chị sẽ cho gà qua phòng ăn nhé, lấy cho chú gà một món ăn thật là hấp dẫn nè. Bây giờ chúng ta sẽ qua phòng tiếp theo thôi nè, đó chính là căn phòng tắm và nhà vệ sinh nè. Rửa sạch sẽ xong rồi, chị sẽ cho gà qua bên phòng chơi nha. Chúng ta có một máy tập nhảy nè, giúp cho gà giảm cân nè, và một máy chơi game trò chơi dắt thú nè. Căn nhà của gà rất là dễ thương đúng không nè. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm ngôi nhà của gà mập này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra trước nha. Các em có thể lấy những file này bằng cách bình luận ở ngay bên dưới video nhé. Hoặc là các em có thể bấm dừng video lại và chúng ta sẽ vẽ theo hình ảnh mà chúng ta yêu thích nè. Các em nhớ là sử dụng băng keo trong và chúng ta sẽ cắt tất cả ra nha. Bây giờ chị sẽ bắt đầu hướng dẫn các em dán theo từng trang nhé.
đơn giản đúng không nè? Cũng giống như mọi video lần trước, rất là dễ làm thôi nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những quyển sách mới hơn và dễ làm hơn nữa nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.